Gặp sóng thần khi đi du lịch, tôi lại bị bố nhốt trong căn hộ du lịch. Chỉ vì tôi từ chối yêu cầu vô lý của em gái. Cuối cùng tôi bị sóng biển nuốt chửng. Chết ngạt. Mở mắt ra lần nữa, tôi tái sinh vào ngày cả nhà đi du lịch biển. Tái sinh vào 4 giờ trước khi sóng thần trăm mét ập đến. Lúc này chúng tôi vừa bước vào căn hộ du lịch 10 phút. Em gái tôi, Lục Tiểu Dã, bắt tôi về nhà lấy đồ bơi cho nó. Kiếp trước tôi say xe không muốn đề nghị. Cứ mua đại một bộ đồ bơi cho nó là được. Dù gì đồ bơi của tôi cũng được gia đình mua ở vỉa hè. Chỉ 20 tệ. Kết quả là tôi bị bố mẹ mắng. Đồ bơi vỉa hè mặc được sao? Em gái bị dị ứng thì sao? Tôi thấy cô chỉ ham chơi. Nóng lòng muốn xuống nước. Chẳng hiểu chuyện chút nào. Họ luôn chỉ trích tôi và khen ngợi em gái tôi. Tôi chỉ biết mím môi im lặng. Nhìn cái bộ dạng đó kia, lại giả chết nữa. Chẳng trách cô chỉ đỗ đại học hạng 3. Lời bố mẹ ngày càng cay độc. Họ hoàn toàn quên rằng chính ông uống rượu quá nhiều phải vào viện trước kỳ thi đại học của tôi. Tôi vì chăm sóc ông mà ngủ không đủ giấc, khiến kỳ thi thất bại. Chỉ đỗ đại học hạng 3, còn không cho tôi thi lại. Mong tôi sớm tốt nghiệp rồi đi làm kiếm tiền. Dù sao em gái đỗ đại học tốt là được. Em gái vui là được. Ví dụ như em gái muốn đi du lịch biển sau kỳ thi đại học. Bố mẹ lập tức đưa nó đi. Tôi cũng được đi ké. Đó là lần đầu tiên trong 19 năm, lần đầu tiên gia đình đưa tôi đi chơi. Nhưng hầu hết hành lý đều do tôi mang. Sau đó, tôi còn phải ngồi xe 2 tiếng về lấy đồ bơi. Chỉ vì tôi không muốn. Cuối cùng chết dưới cơn sóng thần tận thế. Nhớ mang máng, khi cơn sóng thần trăm mét như ma quỷ ập vào bờ, bố mẹ kéo em gái chui vào xe phóng đi. Không ngoảnh đầu lại. Chớp mắt đã biến mất. Nhưng họ rõ ràng đã thấy. Tôi hoảng loạn kêu cứu bên cửa sổ. Kiếp này tôi không thể lặp lại sai lầm. Lần này tôi cực kỳ ngoan ngoãn. Tiểu Dã, đừng giận. Lần này đi du lịch em là nhân vật chính. Chị nghe lời em hết. Bố, con mang theo một chai mao đài nhé. Tôi ăn hải sản bố uống chút. Bố tôi mới thu tay lại. Nhìn Lục Tiểu Dã. Tiểu Dã, đừng giận. Bố lát nữa đưa con đi chơi mô tô nước. Con còn muốn đi trực thăng chụp ảnh. Tôi biết trực thăng trên biển 10 phút 800 tệ. Nếu tôi dám đề nghị như vậy, bố chắc chắn đá tôi một cái. Nhưng ông lập tức đồng ý yêu cầu của Lục Tiểu Dã. Mẹ tôi cười tươi giơ ngón cái. Tiểu Dã thật giỏi. Dám đi trực thăng. Lục Tiểu Dã đắc ý liếc tôi một cái. Nó đang khoe khoang sự cưng chiều mà nó nhận được. Nhưng người đã chết một lần, sao còn để ý đến sự cưng chiều nhỏ nhoi đó? Bố mẹ, em gái, mọi người ở lại biển chơi đi. Con về lấy đồ bơi. Tôi ngoan ngoãn rời đi. Bố mẹ và em gái hài lòng. Đợi tôi trở về sau 4 giờ. Nhưng họ không biết. Sau 4 giờ nữa, một cơn sóng thần chưa từng có sẽ ập tới. Nghĩ lại cảnh tượng tận thế đó, tôi không khỏi sợ hãi. 4 giờ, tôi phải sống sót thế nào đây? Cơn sóng thần trăm mét đó thực sự quá kinh hoàng. Có lẽ toàn bộ thành phố Mậu và các thành phố ven biển lân cận đều sẽ gặp nạn. Vì vậy không thể chỉ nghĩ đến việc chạy trốn. Tôi phải nghĩ nhiều hơn về cách tránh nguy hiểm. Nơi trú ẩn phải vững chắc, phải cao, ví dụ như khu du lịch ngư nữ ở ngoại ông Sơn Đông. Độ cao tối đa 1,4 mét. Cơ sở hạ tầng hoàn thiện. Bên trên còn có khu tránh lũ. Và chỉ cách tôi 40 phút lái xe. Sau khi suy nghĩ kỹ, tôi cũng đã xuống tầng. Đang chuẩn bị gọi xe, đột nhiên nhìn thấy một công nhân xây dựng xách theo túi dụng cụ đi qua. Tôi gọi anh ta lại. Bỏ ra 10 tệ mua một gói đinh. Giải đinh dưới 4 bánh xe nhà tôi. Chỉ cần xe chạy, chắc chắn sẽ xịt lốp. Nếu gia đình tôi vội vàng lái xe mà xe bị xì lốp,
Cảnh tượng đó sẽ không đẹp đâu. Vì tắc đường, quãng đường thường ngày đi mất 40 phút. Lần này đi mất 1 tiếng rưỡi. Tôi lo lắng. Chỉ biết cầu nguyện đi nhanh hơn. Nhanh hơn chút nữa. Ra khỏi đường cao tốc. Chỉ còn 5 phút nữa là đến Ngư Nữ. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhìn giờ, 3 giờ 35 phút chiều. Tôi nhớ sóng thần xuất hiện khoảng 6 giờ tối. Tôi còn 2 tiếng rưỡi để chuẩn bị. Tôi không cần chuẩn bị nhiều. Đủ ăn uống trong 1 tuần là được. Dù gì sóng thần đến nhanh. Đi cũng nhanh, hơn nữa sức một mình tôi quá nhỏ bé. Thời gian quá ngắn, mang vật tư trong 1 tuần lên núi đã là cực hạn. Khi suy nghĩ, xe đi qua siêu thị. Tôi chủ động xuống xe. Đồ hộp, thịt khô, bánh quy nén loại này có kích thước nhỏ. Và cảm giác no lâu. Tôi mua 1 túi lớn, mang trên lưng. Sau đó, tôi lại dùng túi xách đựng một ít. Cơm tự nấu, cá khô, thịt khô, khoai lang và hoa quả sấy. Cuối cùng tôi đi nhà thuốc gần đó. Mua một số loại thuốc thông dụng. Quan trọng nhất là nước. Tôi chỉ mua 3 chai. Thứ nhất là vì quá nặng. Thứ hai là vì trên đỉnh Ngư Nữ có thác nước tự nhiên. Sẽ không thiếu nước. Kiểm tra lại vật tư. Tôi gọi xe lại. Đi thẳng tới Ngư Nữ. Lúc này là 4 giờ 36 phút. Lục Tiểu Dã gọi cho tôi. Tôi nghe máy. Cậu ta vừa mở miệng đã ra lệnh, đã về đến nhà chưa? Nhớ mang mũ che nắng cho tôi. Cái màu trắng ấy. Nếu ra ngoài rồi, thì quay lại ngay. Phải mang theo mũ che nắng. Nghe giọng điệu ra lệnh của Lục Tiểu Dã trong điện thoại. Tôi không nhịn được cười. Cười vì tức giận, cậu ta đã coi tôi là người hầu suốt 10 mấy năm nay. Tôi đã quen với việc luôn chiều theo cậu ta. Để tránh cậu ta nổi giận. Làm tôi gặp rắc rối. Lần này Lục Tiểu Dã không thể làm tôi sợ nữa. Tất nhiên tôi không chọn cãi lại. Bởi vì bây giờ còn hơn 1 tiếng nữa là sóng thần ập tới. Nếu tôi chọc giận Lục Tiểu Dã, với tính khí nóng này của cậu ta, có thể sẽ mất hứng, thậm chí sẽ lập tức về nhà xử tôi. Nếu vậy, cả nhà 3 người của họ sẽ có nhiều cơ hội sống sót hơn. Tôi giả vờ ngoan ngoãn tiếp chuyện. Không nhịn được cười gằn. Bộ dạng thấp hèn này của chị làm tôi thích nhất. Cứ giữ vậy nhé. Mẹ tôi ở bên cạnh cũng nói. Lục Tiểu Vũ, dù sao con cũng phải chạy một chuyến. Tiện thể mang luôn đồ trang điểm của mẹ. Trước mẹ cũng định mang rồi. Nhưng ngại phiền, tôi thầm cười lạnh. Ngoài miệng đáp. Được rồi mẹ, đợi con nhé. Thế mới ngoan chứ, hiểu chuyện thì ai cũng vui. Bố tôi chen vào. Hiếm khi khen tôi. Tôi vẫn cười lạnh. Sau khi cúp điện thoại, xe cũng đến khu du lịch Ngư Nữ. Tôi hít sâu một hơi, mang theo vật tư đi thẳng lên núi. Rất nhanh tôi ngồi lên cáp treo. Vừa lau mồ hôi vừa lấy điện thoại ra xem giờ, 5 giờ 26 phút. Còn 34 phút nữa là sóng thần đến. Lúc này mặt trời vẫn chói chang. Trên núi không gió, hoàn toàn không thấy dấu hiệu sóng thần ập tới. Có lẽ sóng thần đã hình thành ở ngoài khơi. Chỉ là chưa đến đây. Và lúc 5 giờ 47 phút. Sau khi đi một vòng quanh điểm tham quan bằng cáp treo, cuối cùng tôi đã đến đỉnh núi. Trước mắt là ngôi đạo quán cổ kính. Vẫn không thấy bóng người. Tôi cũng không có thời gian tìm người khác. Chọn một ngôi điện nhỏ, chui vào, ngồi xuống ngay. Lập tức thấy chóng mặt. Tứ chi rã rời, quá mệt và quá nắng. May mà mọi việc suôn sẻ. Tôi ngồi trong đạo quán ở độ cao 1,2 mét. Tuyệt đối an toàn. Lúc này là 5 giờ 52 phút, còn 8 phút nữa là sóng thần đến. Chân mày què à? Lấy cái đồ bơi mà cũng lề mề. Đúng là đồ vô dụng. Mày bị cụt tay hay cụt chân? Không tự đi lấy được à? Hay mày là thằng ngốc không biết lấy đồ? Lục Tiểu Dã sững sờ. Não bộ tạm thời ngừng hoạt động.
Tôi luôn nhút nhát. Sao dám nói những lời mang tính công kích như vậy? Lục Tiểu Vũ, sao chị độc ác thế? Em là em gái chị. Sao chị có thể nguyền rủa em tàn phế? Mắng em là đồ ngốc. Nói xong cậu ta khóc òa lên. Quả nhiên khiến bố mẹ tôi đau lòng. Đồ con gái thối tha, có phải mày giỏi rồi không? Mau xin lỗi em gái mày. Không thì tao đánh quẻ chân mày. Tôi nhếch mép cười khẩy. Muốn đánh gãy chân tôi? Xem mày có đủ khả năng không? Lúc này chỉ còn 3 phút nữa là sóng thần đến. Mẹ thấy tôi không chịu khuất phục, cũng bắt đầu trách móc. Liệt kê đủ thứ không hay về tôi nghe mà huyết áp tăng vọt. Toàn thân run rẩy. Tôi dứt khoát tắt điện thoại. Bố mẹ có vẻ tức giận vì hành động của tôi. Liên tục gọi điện cho tôi. Tôi quá phiền phức. Chọn cách chặn số của họ. Khi tôi đang đếm ngược trong lòng, bố tôi bất ngờ nhắn tin WeChat. Lục Tiểu Vũ, mày trốn ở Ngư Nữ phải không? Sao ông ta biết vị trí của tôi? Khi tôi đang nghĩ, sao vị trí của mình lại lộ ra? Bố tôi gọi video call. Do dự vài giây, tôi quyết định nghe máy. Điều bất ngờ là bố mẹ đột nhiên thay đổi thái độ, nở nụ cười từ bi dịu dàng. Tiểu Vũ, vừa rồi là lỗi của em con. Bố mẹ đã dạy bảo nó rồi. Bố mẹ cũng lo cho an toàn của con. Con leo Ngư Nữ một mình dễ gặp chuyện. Mau về đi. Thật là kỳ lạ. Tôi không biết bố mẹ định làm gì, nhưng chắc chắn không phải chuyện tốt. Hôm nay tôi leo núi mệt rồi, sẽ nghỉ lại trên núi. Bố thấy tôi không muốn về, biểu cảm lập tức mất kiểm soát. Nổi giận đùng đùng, đồ con bất hiếu. Tao cho mày mặt mũi hả? Nếu không vì Tiểu Dã, thì ai quan tâm mày? Bố chưa nói hết câu, đã bị mẹ huých bằng khỉu tay. Bố nhận ra mình lỡ lời, ngay lập tức im lặng. Khuôn mặt già nua đỏ bừng, trông rất tức giận. Tôi giật mình, nổi da gà. Nói vậy có nghĩa là sao? Bố mẹ giục tôi về là vì Tiểu Dã. Bố nói vì Tiểu Dã là sao? Ngoài làm bảo mẫu cho nó, tôi còn có thể làm gì? Bố tôi thay đổi sắc mặt, ánh mắt lấp lánh đầy vẻ tội lỗi. Tiểu Vũ, con nghĩ về bố mẹ như vậy là xa lạ rồi. Cả nhà đi nghỉ phải vui vẻ bên nhau. Bố cũng lo cho sự an toàn của con. Tôi vẫn kiên quyết. Nói hôm nay không về. Nói nhiều làm gì? Dù gì tao cũng biết địa điểm của nó. Lúc đó tao lái xe đưa nó về. Chuyện của Tiểu Dã không thể chậm trễ. Tôi chợt hiểu ra. Nhớ lại sao mình lại lộ vị trí. Vì tôi chưa bao giờ nói với ai ý định đến Ngư Nữ, mà họ lại biết. Chắc là họ gắn định vị vào tôi. Hèn chi mấy ngày trước, bố đột nhiên tặng tôi điện thoại mới. Hóa ra là để theo dõi tôi mọi lúc. Dù họ biết vị trí của tôi, thì cũng đã muộn để bắt tôi. Tôi nhìn thời gian trôi qua trên điện thoại. Cuối cùng đã đến giờ xảy ra thảm họa. Ở bên kia màn hình, bãi biển vốn yên bình và vui vẻ bắt đầu lác đác xuất hiện. Tiếng la hét vang lên, có người bị giật mình bởi thời tiết đột nhiên u ám, và gió biển đột nhiên nổi lên. Thật bực mình, chưa kịp vui chơi đã mưa bão. Mọi người thu dọn chuẩn bị về khách sạn. Nhìn kia, đó là gì vậy? Trông giống bức tường nước. Khi thảm họa bắt đầu, những con sóng gầm gào ập vào chỉ là món khai vị. Chúng chỉ cao hơn 10 mét, nhưng đã đủ đáng sợ. Là sóng thần kìa. Chạy mau. Bãi biển nhanh chóng rơi vào hỗn loạn. Mọi người bắt đầu chạy trốn. Bố tôi luống cuống kéo Tiểu Dã chạy về phía bãi đậu xe. Bố của con, ông chạy chậm lại đi, Tiểu Dã không được vận động mạnh. Tất cả là tại Tiểu Vũ, đồ con hoang. Vốn dĩ đã hẹn bác sĩ nước ngoài làm phẫu thuật ghép tim.
Chỉ cần thay tim của chị nó, Tiểu Dã nhà ta sẽ khỏe lại. Có lẽ vì quá hoảng sợ khi chạy trốn, bố mẹ không nhận ra, vẫn chưa tắt video call. Nghe họ nói chuyện, tôi như rơi vào hầm băng. Hóa ra bố mẹ đưa tôi đi du lịch là để thay trái tim khỏe mạnh của tôi cho em gái. Thực ra bệnh của em gái Lục Tiểu Dã không nặng lắm. Ngoài việc không được vận động mạnh, không ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày. Nhưng bố mẹ, vì muốn Tiểu Dã có sức khỏe tốt nhất, mà sẵn sàng hiến tế tôi. Một khi trái tim của tôi được thay cho Tiểu Dã, bệnh tim bẩm sinh của Tiểu Dã có lẽ sẽ khỏi. Nhưng tôi chắc chắn sẽ chết. Tôi giận dữ nắm chặt điện thoại. Không ngờ, bố mẹ lại có thể độc ác tàn nhẫn đến vậy. Tôi rất mừng khi cuối cùng có thể thoát khỏi gia đình ngột ngạt này. Tình hình bên bãi biển xấu đi rất nhanh. Sóng biển từng đợt ập đến. Phố thương mại ven biển đã hoàn toàn bị nhấn chìm. Bãi biển cũng đã chìm dưới biển. Mà tất cả mới chỉ bắt đầu. Mẹ tôi bị trẹo chân khi chạy trốn. Ngay lập tức bị đám đông hoảng loạn phía sau nhấn chìm. Tôi từ đầu dây bên kia nghe thấy tiếng hét thảm thiết xé lòng. Đừng lo cho mẹ nữa. Mẹ sắp bị dẫm chết rồi. Chúng ta không cứu nổi mẹ đâu. Chạy mau thôi. Nếu cứu mẹ bị thương, chắc chắn chúng ta cũng không thoát được. Bố tôi sững lại. Ánh mắt nhìn mẹ đang vật lộn. Sau vài giây do dự, bố cắn răng. Cõng Lục Tiểu Dã chạy về bãi đậu xe. Mẹ nhìn theo bóng lưng bố, khóe mắt rơi giọt lệ tuyệt vọng. Tôi thở dài. Cơn sóng thần này là thảm họa ngàn năm có một. Trừ khi tránh nạn sớm, nếu không thì không thể thoát khỏi thảm họa này. Khi bố tôi đến bãi đậu xe, phát hiện xe đã ngập nửa dưới nước, không thể khởi động. Lúc này ông mới nghĩ đến tôi đang trốn trên núi. Ông vội vàng lấy điện thoại ra, thấy cuộc gọi video vẫn chưa kết thúc. Tiểu Vũ, mày có biết trước là sóng thần sẽ tới, nên mới trốn trên núi. Vậy con cũng phải biết cách thoát khỏi tình huống này chứ. Nhanh cứu bố và em gái đi. Con không biết. Đồ ác độc đã hại chết mẹ mày rồi. Giờ còn muốn hại chết bố và em mày. Mày đáng bị xuống địa ngục và bị ác quỷ nuốt chửng. Tôi nhìn khuôn mặt giận dữ của bố mà không biểu cảm. Giờ tình huống này, thực sự tôi không thể làm gì được. Chị ơi, trước đây là em sai. Xin chị cứu em với. Sau này em sẽ nghe lời. Nhu nhược, cái gì cũng nghe theo chị. Chị không muốn em chết thảm đúng không? Mềm lòng cứu em đi. Em thực sự không có cách nào khác. Lục Tiểu Dã lập tức thay đổi thái độ. Ngay lập tức hung hăng qua màn hình. Chửi bới thô lỗ. Chửi đủ thứ vào tôi. Nhưng nhanh chóng, tiếng chửi bị tiếng hét thay thế. Sóng thần nhấn chìm bãi đậu xe. Cậu ta và bố chỉ còn cách đứng trên nóc xe, chờ thần chết đến. Lục Tiểu Vũ, mày sẽ không chết tử tế đâu. Đồ đáng ghét, tao làm ma cũng không tha cho mày. Sau câu chửi cuối cùng, Lục Tiểu Vũ và bố bị sóng biển cuốn đi. Tiếng động dần lặng đi. Cuối cùng, đầu dây bên kia chỉ còn tiếng sóng biển dữ dội. Tôi đứng trên đỉnh ngư nữ, vẫn còn chút sợ hãi. Cơn sóng thần này quá kinh hoàng. Cả thành phố bị hủy diệt. Chờ đợi một tuần, dư chấn của sóng thần dần tan biến. Tôi nhờ những vật dụng đã chuẩn bị mà chờ được đến khi cứu hộ đến. Sau khi về nhà, tôi thừa kế tài sản của bố mẹ. 30 triệu tệ tiền gửi vào một tòa nhà văn phòng. Đủ để tôi có thể tận hưởng cuộc sống tài chính tự do suốt đời. Số tài sản này coi như là bù đắp của gia đình tôi trong những năm qua.